Bà hôm nay bà ở nhà. Bà ở nhà thôi, đang bắt sâu cho hoa. Hôm nay bà ở nhà thì bà cho cháu gửi con bé ở đây một tí nhá. Để cháu đi lên trên đồi, cháu đi đào măng mang đi bán. Ôi khổ thân. Ở nhà thôi, đi theo thì muỗi lắm bà. Khổ thân nó, muỗi nó đốt cho ạ. Ôi. Vâng, cho cháu gửi nó ở đây Tối nay về à? một lúc, xong là tí nữa cháu đi đào măng về thì cháu đón nó, cho nó đi chợ cùng cháu thôi. Cháu chỉ gửi đây một lúc thôi nhá. Rồi. Cái đây bà chồng nhá. Vâng, đây túi quần áo ở đây, nếu mà nó đái hay là nó nghịch bẩn ra thì bà thay hộ cháu với nhá. Rồi, được rồi. Vâng, con ở đây nhá, mẹ đi đào măng tí nhá. Mẹ đi Với kia bà đào măng tí nhá. Mẹ đi đào măng chào mẹ nào. Ôi lại khóc.
Em cầm tiền cho mẹ nha. Cho mẹ nha. Bố nặng 20.000 đi. 5.000 một cân thôi mà. 20.000. Của 20.000. Hả? Đúng. Đâu dục. Em mệt à? Đói à? Thôi để mẹ nấu cơm cho em ăn nhá. Chăn à? Đắp à? Rồi, được rồi. Đắp. Đây mẹ lấy cho. Chăn em à. Chăn để em đắp à. Đây. Ôi. Nữa mẹ hầm măng cho em ăn nhá. Hầm măng xương cho em ăn nhá. Đây em nằm đây. Nằm đây nhá. Đây. Tặng mẹ nhá. Rồi. Nằm đấy để mẹ nấu cơm nhá. Em đói à? Em hôm qua bà cho mẹ con mình đồ để nấu cơm rồi đây này. Mẹ ơi. Dạ.
À em á, thế á, mẹ nấu xương với lại măng cho em ăn nhá. Beo beo à. Ừ. Đây. Quá. Theo đó.